Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của Sáng tạo Olympus. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái cách rất là hay để các bạn có thể xóa được cái watermark ở trên một cái nền ảnh. Cái này là mình cũng xem từ một cái video của trang Trung Quốc á, người ta làm rất là chuyên nghiệp và lúc đầu mình nghĩ là rất là khó để thực hiện, nhưng mà mình đã thử và mình cảm thấy là xài cái này rất là ok các bạn nhé, và xóa được. Mình chắc chắn là xóa được cái ảnh này. Nhiều bạn comment là cái này là ảo đấy, không phải là thật đâu, nhưng mà nó là thật các bạn nhé, và mình đã làm được. Mình sẽ lấy một cái ví dụ là như thế này. Đầu tiên các bạn muốn xóa được cái watermark thì các bạn phải tạo được một cái watermark vẽ lại y hệt cái watermark mà nó đè lên cái ảnh của chúng ta. Trước khi vẽ thì các bạn phải đánh giá nhé, cái màu nền ở đây á, nó sẽ là màu trắng và cái này nó sẽ là màu đỏ. Cái watermark của nó là chữ đỏ trên nền trắng và nó giảm cái opacity đi. Cái đỏ này nó sẽ là cái đỏ tươi. Mình sẽ làm từ những cái đơn giản và mình sẽ chia sẻ là tại sao mình lại nói như vậy nhé. Sau khi các bạn đã chọn được cái khung của cái watermark rồi, các bạn hãy tạo cho mình một cái layer mới này. Mình sẽ để tên ở đây là watermark nhé. Mình sẽ phân biệt nó với cả cái ảnh chính của chúng ta. Sau đó là các bạn hãy ấn Anden, chúng ta sẽ tô màu trắng đi. Vì vừa nãy á, chúng ta đã nhận định là cái này, cái nền này nó màu trắng, và cái chữ lớp này thì các bạn cũng phải vẽ lại y hệt cái kiểu dáng của nó. Rồi sau khi các bạn chọn xong thì các bạn hãy tô cho mình một cái màu đỏ đi, chăm đỏ chăm vàng nhá. Ok này, chọn vào cái watermark màu trắng vừa nãy ở trên ý, các bạn hãy Anden, chúng ta sẽ tô màu đỏ nó lên. Ctrl D, xóa bỏ cái vùng chọn đi. Đây là một cái bước rất quan trọng này. Các bạn hãy kéo cái watermark này xuống dưới cái ảnh chính và các bạn cho cái ảnh chính này ở cái chế độ blend mode của chúng ta là different. Sau đó các bạn chọn cho mình cái watermark ở phía bên dưới. Chúng ta hãy tạo cho nó một cái điều chỉnh màu mới nhá. Chọn được cái level. Đến đây thì các bạn hãy kéo cho mình cái thanh màu trắng này, nhưng mà phải nhớ nha, chúng ta kéo cái thanh ở phía bên dưới không phải là bên trên đâu nha. Thanh ở phía bên dưới các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ love của chúng ta sẽ dần dần biến mất, đúng không nào? Nếu như các bạn kéo không đúng á, thì nó sẽ vẫn nhìn thấy cái chữ love của nó, đúng không? Vậy thì khi mà các bạn kéo đúng thì các bạn sẽ không nhìn thấy cái chữ love của nó ở trên. Các bạn đã thấy nó biến mất rồi đúng không? Các bạn ấn F7 cho mình. Các bạn chọn lại cho mình vào cái chỗ watermark này này. Sau đó là các bạn hãy dùng cái công cụ là Select, Load Selection. Nhớ cái operation là New Selection này. Ấn OK. Đến đây rồi thì các bạn hãy chọn lên cái ảnh chính cho mình nhé. Tạo thêm một cái adjustment ở trên này. Vào level. Lần này thì các bạn không phải là kéo ở dưới, các bạn hãy kéo ở trên. Các bạn hãy nhìn ở trên này, có 3 cái điểm màu đậm này, vừa phải này, nhạt đúng không? Các bạn hãy kéo cho mình cái điểm màu nhạt nhất này. Các bạn kéo sang phía bên tay trái. Mục đích của chúng ta là sẽ xóa hết cái phần màu đen này đi nha các bạn nhé. Các bạn kéo đi, kéo về phía bên tay trái và các bạn đã nhìn thấy chưa? Biến mất rồi đúng không? Các bạn hãy để ý nhé, đừng kéo quá này, nhìn thấy cái cổ nó rất là lộ này. Kéo đến khi nó ăn nhập vào với cả không còn phân biệt giữa các vùng màu nữa là được. Đến đây là mình thấy ok rồi đấy. Các bạn ẩn đi và các bạn zoom nhỏ lại. Giả sử đến đây mà các bạn thấy nó cũng chưa đúng lắm thì các bạn ấn F7 này. Các bạn hãy click vào cái này. Đấy, chúng ta có thể kéo lại được nhá. Đôi khi nó chỉ chênh nhau một chút xíu thôi là cái màu nó đã khác hoàn toàn rồi. Ta đã lấy lại được cái vùng da này đến đây rồi. Nhưng mà cái phần phía bên ngoài này này, nhưng mà cái phần phía đường biên này nó chưa sạch. Nhưng mà không sao các bạn ạ. Các bạn hãy chọn toàn bộ cái phần layer mà chúng ta vừa tạo. Các bạn Ctrl E lại. Khi chúng ta Ctrl E lại thì cái phần biên của nó cũng biến mất luôn rồi. Nó sẽ có hơi gợn một chút ở cái phần biên đó, thì các bạn cũng sử dụng cái lệnh Ctrl Alt E là chúng ta sẽ sử dụng được luôn, mất luôn. Shift F5. Đây, use content Alt E. Ok. Vậy là xong rồi nha các bạn nhé. Và mình sẽ ví dụ cho các bạn một cái nữa. Giả sử với cái hình ảnh này, đây là ảnh về thực phẩm chẳng hạn. Thực phẩm thì thực ra cái cách làm nó cũng y hệt là như vậy. Nhưng mà ở đây á, mình sẽ không vẽ lại cái phần watermark nữa, mà mình sẽ vẽ sẵn cho các bạn. Đây chính là cái watermark, nền trắng và chữ đen.
sau đó là nó cũng giảm cái opacity đi, và mình cũng chẳng biết là nó giảm opacity là bao nhiêu mà nó được ra cái hình như vậy. Cái này chúng ta cũng làm như vừa nãy thôi. Các bạn hãy kéo cái phần watermark xuống phía dưới. Đầu tiên là các bạn hãy cho ảnh chính này, blend mode, different, sau đó là chọn được cái watermark thì bên dưới tạo thêm cho nó một cái adjustment về màu nữa. Sử dụng cái level nhá, hãy tăng cái phần màu sáng này lên, tăng đến khi bao giờ mà biến mất, không còn nhìn thấy cái từ phút nữa thì là chúng ta sẽ dừng lại. Mình thấy đến đây là ổn rồi nhá. Sau đó là các bạn ấn F7 đi, các bạn hãy chọn là cái watermark này và select, chọn last selection, rồi ấn OK, chọn lên ảnh chính, tạo một cái adjustment về cái level này. Hãy di chuyển cái phần bảng màu sáng này lên để bỏ hết cái phần màu đen đi. Rồi, vậy là đến đây mình đã hướng dẫn xong cho các bạn rồi nhá. Và cái phần tư liệu để làm cái thủ thuật này thì mình sẽ để ở phần phía dưới. Các bạn hãy download bằng cái link mình gắn ở phía bên dưới phần mô tả của video nhé. Và cái này có một cái điểm chú ý. Đây là ảnh sau khi làm, và đây là ảnh trước khi của chúng ta làm đây này. Các bạn phải chú ý cho mình một cái điều như này này. Cái thứ nhất đó chính là các bạn phải vẽ được đúng cái watermark đặt lên cái hình đó. Ở đây của chúng ta là có một cái màu nền là một chữ ở trên. Và cái quan trọng để quyết định các bạn có làm được hay không đó chính là các bạn phải để cái thông số màu chính xác với cả cái màu watermark của nó. Ví dụ cái chữ love là màu đỏ, ở đây nó đang để là mình đã thử các cái kiểu màu của nó thì nó là 100 magenta và 100 yellow thì nó sẽ ra được cái màu đỏ tươi. Khi mà các bạn để cái màu đỏ tươi vào đây ấy, thì nó chính xác, nó trùng với màu gốc mà nó đã tạo á, thì là chúng ta sẽ gần như là tẩy được toàn bộ như các bạn đã nhìn, đúng không? Nên là các bạn khi mà các bạn xóa những cái hình ảnh riêng của các bạn thì các bạn phải biết được cái màu đặt ở trên watermark là cái gì, thì các bạn phải để cái màu y hệt như thế. Còn công cụ thì nó chỉ đơn giản là như vậy thôi. Kéo cái level đầu tiên là chúng ta xóa cái chữ, kéo cái level thứ hai là chúng ta xóa cái nền của watermark đi. Và mình nghĩ rằng cái nội dung này chắc chắn là sẽ rất nhiều bạn yêu thích, vì cái cách làm này là cái cách làm của các cái video ở bên Trung Quốc người ta làm á, rất là nhiều người like và chia sẻ, nên là mình nghĩ là các bạn cũng sẽ cần. Và thực tế là mình thi thoảng cũng phải sử dụng những cái công cụ như vậy. Nếu như các bạn thấy cái video này mà hay ý, thì các bạn hãy like và chia sẻ nhiều cho mình nhá, để cho càng nhiều bạn biết đến cái video này thì càng tốt, vì nó phục vụ công việc mà. Còn nếu như bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Bạn muốn mình làm những cái nội dung như thế nào thì các bạn hãy comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng, mình sẽ ra video để giải đáp các cái nhu cầu của các bạn hết sức có thể của mình. Mình nghĩ là cái nội dung đến đây là kết thúc rồi đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này nhé. Hẹn gặp lại.